Diazonium coupling. You know that one, right? So this one is very good electrophile. Nó là một cái muối diazoline này, nó lại là một cái nhóm một nhóm electrophile. So, but it's not very strong electrophile. So that's why it can react. You see, it react with one compound over there. Okay, it can react. If you have a very good nucleophilic, right? It can be this way. It goes to the para. So why it go to para? Because the alcohol here is steric hindrance, right? Steric hindrance. So that is why the reaction is selectively go to the para. And because of that one, because of this one, it's not very strong. Or the word we say is quite weak. Okay, quite weak. So that's why we need one pair of electron, or they have a substitution here with the pair electron, donate electron in, so enrich electron at para. So that is why it can happen easily. If you do not have an E here, or Y here, so reaction will not be happen. Nếu như các bạn không có nhóm đẩy E vào thì phản ứng cơ bản khó xảy ra. Bởi vì cái bên này là một electrophile không tốt, electrophile tương đối yếu rồi. Ok. Thế thì các nhóm Y ở đây gồm có OH or amine. Put it in. Put electron in. So and then you can get an azo compound. An azo Thế cái azo compound này chính là chất màu. Đúng không? Chất màu quần áo các bạn bây giờ đấy. Đúng không? Người ta dùng azo compound. Chất màu này rất là nổi tiếng, đúng không? Từ xa xưa giờ ta vẫn dùng. Mặc dù giờ chúng ta chỉ thay đổi các nhóm thế xung quanh nữa thôi. Alright? So we say the azo compound. It's very colorful, right? It depends on substituent, and then you have a different color. Okay? Different color. Đấy. Ở chỗ này là thầy quên đấy. Chỗ này rất là xin lỗi các em này. Chỗ này là thầy đang viết theo hướng tấn công nhé, chứ không phải là hướng chuyển electron. Chuyển electron phải viết giống cơ chế bên kia đấy. Thầy quên. Đây, còn hướng chuyển electron phải viết bên này nhé. Đây, cơ chế này. Because of benzene ring rich electron, right? So now it attack, okay, with the nitrogen here, and because of nitrogen and nitrogen, this one have positive charge, so you know that one, this one now becomes electrophile. Okay, this nitrogen becomes electrophile. Right. Còn đấy sẽ dễ lắm, cho phản ứng một cái là màu nó tươi, màu tươi đẹp lắm. Các bạn chỉ cần tạo cái muối diazo kia kìa, xong thì cần cho phenol một cái nó tạo thành màu ngay. Nhưng mà nó cứ dở cái là khi sản phẩm các bạn thu được ấy, rửa rất khổ, bởi vì nó có chất màu, nó bám dính tốt, nên dẫn đến là rất khổ, rất khổ. Cái cơ chế chính là cơ chế electrophile đó. Đó. Xem thầy có bị còn tên nó bị nhập sửa, không có bạn mà học sai theo cái chết. Nhớ rồi thỉnh thoảng có hôm nó nhầm cái nó nguy hiểm. Đại học là nó phải rất chính xác. Với chất màu, đây là một dạng để điều chế chất màu nữa. And the same thing, we using the nitrogen here to donate electron in and rich electron here, so it can go here and move positive charge or decovalent positive charge, and then it can form the product. Ngày xưa các cụ của chúng ta mà có được những chất này là về pha ra nước,
còn mình ngâm cái áo vào, ví dụ đặc biệt là chất nào có màu bã trầu, ngày xưa các cụ hay dùng màu bã trầu, thế các em sẽ không còn tự nhuộm áo nữa rồi, thế hộ thầy vẫn phải làm cái chuyện đó. Tức là các bạn chỉ mua được cái vải, nói thật các bạn, nó như phải phin, các gọi là phải phin, mà cái vải đấy là từ kia các cụ rất hay dùng để sử dụng, nó rất là thô, nhìn nó rất là dày, và rất là, nhưng mà nó thật ra mùa đông thì thầy nghĩ là mặc rất là thích, bởi vì nó hoàn toàn là cotton. Thế sau đó thì lấy cái chất màu về mới đưa ra, pha ra cái chậu vào, rồi ngâm nó vào. Các bạn phải ngâm đâu, hình như tôi nhớ là ngâm khoảng mất một ngày một đêm. Đấy, ngâm xong rồi hôm sau đem giặt rũ ở dưới ao, cho chất nó ra vợi đi. Thế sau này là phải ngâm nó thêm khoảng một ngày nữa với cái phèn chua. Cái phèn chua giúp cho nó tạo thành cái lớp nó giống như lớp phức ấy, và nó tạo thành, nó phủ trên bề mặt của vải để cái màu nó không bị phai nhanh. Đấy, ngày xưa tôi làm đấy, tôi đã tham gia làm cái quá trình này từ bé. Đấy, vậy các bạn nhuộm thành cái màu áo nâu. Ngày xưa đa số màu áo nâu mà, làm gì có áo gì đâu, màu gì đâu, yếu màu áo nâu không, quần đen, áo nâu. Đấy, xưa là như thế. Các bạn không có cái cảm giác cái thời điểm đó. Thầy nhớ là thầy có một câu chuyện đó là lúc bé thầy được may một cái quần dài xanh chéo mới, và lúc đó là quý lắm. Thế là cứ giữ mãi cho đến Tết cơ mà. Tết dở ra mặc cái gì là ông hôm mới đi sang vừa ra cổng thôi, ông hàng xóm, ông thanh niên, ông ngày xưa tự làm pháo, không phải như bây giờ nhé, pháo đốt. Thế là ông ấy đốt một quả pháo, ông ném, ông trêu mình, nảy luôn lên quần, đầu gối mình nổ đoàn cái rách luôn cái quần. Đấy, cái câu chuyện thật 100% thôi, và tôi vẫn nhớ tận bây giờ. Đúng ngày đầu tiên mặc cái quần mới, ngày xưa quần mới là Tết mà có manh áo mới là sướng, quần mới là sướng, là chỉ có Tết mới mặc ấy. Mà trước đó là cứ thi thoảng này, chưa Tết mà kiểu may sớm thôi, thì chưa Tết thì thi thoảng lại dở ra, ngửi ra thơm nó lại gặp cất đi. Đấy, khi này đúng ngày 1 Tết nó còn lỡ mà. Đấy, không như chúng ta bây giờ, mà chúng ta bây giờ quần áo thì vải thì tốt, mặc mãi chả rách. Đấy, chỉ có chán thì bỏ thôi, nhưng còn lại đấy là thế hệ của chúng tôi đấy, thế hệ bố mẹ các bạn chắc cũng thế thôi. Thầy ơi, em hỏi một chút nữa không ạ? Cái cơ chế của cái phân tử thuốc nhuộm với vải nó như thế nào rồi? Thầy có thể nói qua được không? Nó ngấm thôi, nó là dạng ngấm thôi. Nghĩa là nó sẽ đan xen vào những cái, đúng rồi, vào cái mạch polymer ấy, đúng không? Không, nó không đan xen mạch đâu, nó hoàn toàn là ngấm thôi, nó phủ trên bề mặt thôi. Vâng. Em tưởng nó giống cái iốt với cái với tinh bột. Nó không nhìn. Vâng. Nó hoàn toàn là dạng phủ vào nhau, tức là đứng nhiên nó cũng tạo thành ống, cái nọ nó chung với cái kia, nhưng mà nói chung cơ bản của nó là phủ vào nhau thôi, mà dính trộn mà dung dịch rắn. Cho nên là giặt quần áo mà phai ấy, các bạn còn bây giờ như tôi bây giờ ít khi quần áo phai, đúng không? Nhưng mà các bạn dùng cái loại quần áo phai ấy, tức là cái loại đấy là hoàn toàn bằng thủ công, họ dệt ra vải và họ phủ màu thủ công. Đấy. Thế để tránh cái chuyện mà nó phai, thì bây giờ người ta đã xử lý ngay từ lúc mà làm chỉ trước khi dệt rồi. Đấy, trước khi các bạn làm ra một cái tấm vải màu xanh chẳng hạn, thì là cái chỉ để ra nó đã màu xanh rồi, và nó xử lý từ lúc đấy rồi. Cho nên là chất lượng bây giờ họ xử lý công nghiệp rất là tốt, cơ bản họ không bị phai và mất màu rất chậm. Rồi ngoài ra thì cái muối này, another role of this salt, lúc nãy thì ta biết rồi đúng không? Từ cái muối mà tetraanthinammonium ấy có rất là nhiều việc từ nãy giờ đúng không? Ta đi từ cái đoạn này rồi. Đây, từ đoạn này. Đi từ đây. Đến cái muối diazoni vẫn đang nói về amin. Chúng ta nói những cái phản ứng tách được mãi từ trên này chứ nhỉ? Đây. Quá rồi. Đây đoạn này phải bắt đầu. Thầy không thể biết rồi, nhưng mà đang nói đoạn muối này đúng không? Đấy, thì lại có
một tính chất quan trọng của muối này nữa mà tôi chỉ nhắc thêm thôi, một mang tính là tổng hợp hữu cơ thì ta dùng đến. Organic synthesis, we use a lot of this one. We use another role of this. They call alkyl ammonium salt. Chắc là các bạn cũng không làm tổng hợp nhiều thì các bạn không biết được. Đây ta gọi là đây. Người ta chỉ cần cho nó thêm vào thôi. Vậy có tác dụng để làm gì? Nó có tác dụng như này. Đây người ta thể nói trên đúng không ạ? Ví dụ như là cyclohexene in chloroform cannot react with sodium hydroxide in water. Tại sao như thế? Bởi vì chúng không tan được với nhau, đúng không ạ? Ở hai pha, phase là ở hai pha. It's different phases. But I should add small amount of benzyl triethyl ammonium chloride in. It can bring OH minus into the organic phase for reaction. Vì thế ta đây gọi là cái chất để chuyển pha của tổng hữu cơ. Nghĩa là gì? Bây giờ thầy có một cái cốc này cho phản ứng này. Đây là lớp nước, đây là lớp hữu cơ. Thế thì hai cái lớp này nó không tan vào nhau, không tan vào nhau thì dẫn đến là theo thuyết va chạm, gọi biết rồi mà không? Thì không thể nào interaction between the organic compound and inorganic compound can be happen because no interaction. So it adds this salt in. It can transfer some organic reaction to the organic layer or organic layer to the inorganic layer or vice versa. Hoặc ngược lại, phải không ạ? Vice versa nghĩa là ngược lại. Thế thì nó có vai trò thì ta gọi là chuyển pha. Đấy, đến cái thú vị của nó. Thế tại sao nó chuyển pha được, right? So why it can do this way? Because you know you have a positive charge, so that means it can dissolve in water, right? And they have a lot of alkyl or alkyl group, so that one it can dissolve in organic layer, right? And this side can dissolve in inorganic. Nó giống như xà phòng ấy, đúng không? Các bạn tưởng tượng giống như xà phòng. Nó có hai đuôi, có một đầu và đuôi. Đuôi thì là các cái hydrocarbon thì có thể tan ở trong phần hữu cơ, nhưng mà các phần ion thì tan trong phần vô cơ. Thế là nó nằm ở giữa hai cái pha với nhau, đúng không ạ? Thế là nó giống như là một người đứng ở giữa ấy, cầm cái tay kéo thằng hữu cơ, một bên lại tay còn lại kéo thằng vô cơ cho nó phản ứng với nhau. Đấy, hiểu nó giống như thế, right? So that's why they call it a transfer phase compound. Người ta gọi là transfer catalyst. Phase transfer catalyst. Đấy, trên ngay cái tiêu đề của thầy nói này. Phase transfer catalyst. Rất là thú vị. Here's how we can see the reaction. Đấy, các bạn nhìn thấy phản ứng không? Nếu như không thì là nó chả tiếp xúc gì vào nhau cả, phản ứng rất khó xảy ra. Khi cho nó vào cái thì nó tiếp xúc được vào với nhau, và phản ứng xảy ra. Ok. Còn áp dụng nữa thì thôi nhé, không nói nữa. Now, spectroscopy of amine, về phổ của amine, right? You know that one, right? And it's stretching absorption about 3,300 to 3,500. Cái liên kết NH thì bao giờ cũng rơi vào vùng 3.300 đến 3.500. And they have a property here, you have shaper and less intense than hydroxy band. Tức là nó về mặt độ lớn thì không bằng với nhóm hydroxy. For
protonated amine show the ammonium band in range about 2200 to 3000. Khi mà có liên kết hydro vào thì nó lại nằm ở khu vực thấp hơn và nó lớn. Đấy. Ví dụ như you can see example here argon chloride in infrared ở trong cái phổ quên thử cái thông tin infrared. Right, so we can see the NH normally shape is very sharp like this, but the OH normally big like this. It's for OH. Here for NH. Like this. Okay, it's quite different, right? And when you hydrogen bonding and then make a salt, so here about 3000, okay, and up over there is about 400. Normally they get 400 to 4000, okay. Cái phổ IR bao giờ người ta đo là từ 400 cm/1 cho đến tận 4000 cm/1. Thế thì OH nó nằm vùng như thế. If you have their 2000 here, if you have a hydrogen bonding, right, it normally you can see like this. Hydrogen bonding then N plus H. N plus là gọi là cái dương rồi. Đấy, to như thế. Alright, you can see it's very interesting. And here's how it looks, some example. And here you can see NH2. Thi thoảng mà người ta vẽ theo chiều như thế này, hoặc người ta vẽ theo chiều này là không gì mâu thuẫn đâu nhé. Một bên này người ta vẽ theo là phần trăm truyền qua, còn một bên người ta vẽ là gì? Phần trăm hấp thụ nhé. Đấy, mỗi cái người ta vẽ một cái khác nhau, hiểu chưa? Nhưng cơ bản hình phổ nó sẽ giống nhau, các bạn nhìn thấy. And so here you can see đây là transmittance, tức là phần trăm truyền qua. Tức truyền qua là bao nhiêu thì bạn nhìn thấy nhiều, mà truyền ca càng nhiều thì lên càng cao, và truyền thấp thì ít, phần trăm mà. And so here's NH2, you see that one, right? And here NH smaller, right? And here you see N plus H. N plus H bạn thấy không? Cái chân nó rất là to, nó đi tận trên này. Đó, đấy, nó đi to như thế đó. Các bạn nhìn cái phổ. And you see the nuclear magnetic resonance, tức là phổ cộng hưởng từ hạt nhân. You know that one in water, in D2O, and it can form the bond ND and DO. Okay, nó có thể là chuyển qua chuyển lại được nhau, và người ta gọi là exchangeable hydrogen. Đấy, những proton này ta gọi là exchangeable hydrogen. Okay, những hợp proton mà có thể thay đổi được hay có thể di chuyển hóa được. Hoặc là khi cho vào nước thì nó có chuyển hóa được. Thế cho nên là gì? It disappear. See that one? Cho nên là thi thoảng thì các bạn không quan sát được trên phổ nhá, không quan sát được, bởi vì nó chuyển hết thành D rồi, còn đâu nữa mà quan sát. Ở D thì không xuất hiện trên phổ proton, đúng không ạ? D là nó có spin chẵn, còn spin chẵn thì không hoạt động. Spin number is 7, right? Only spin is 1.5. It can okay, right? Or 3.5, something like that. But his Orhc or even number is not work. It means his spin number 1, 2, 3 is not good for NMR. Cái này lớp phổ các bạn sẽ được học nhỉ? Thì nó có qua nữa rồi để biết. Và bây giờ chúng ta cái môn này là chúng ta thi có cả phần phổ vào nhá. Không như các lớp cơ 3 năm trước. Đó không ạ? Các cơ 3 năm trước thì ta chỉ có 30 tiết. Ở 30 tiết thì các em chỉ có thầy hay dạy trẻ con ở nhà nhiều, nên rất xin lỗi, các hay bảo các con
rất là soi, vì ở nhà thì dạy rất nhiều trẻ con, toàn bé mấy tuổi, 7-8 tuổi, nên là các bạn ấy cứ gọi thầy xưng con mà mình quen. Nên các em là thấy là cái phần phổ sẽ được thi ở trong phần này đấy nhé, không giống như ngày xưa. Chúng ta 45 tiết nữa, nó khác với cả ngày xưa 30 tiết. And so that this disappears somewhere, somehow, all right? So we cannot observe it in some cases, but some cases you can observe it. Nhưng mà một số trường hợp các bạn phải quan sát được nhé. Nói như thế thì các bạn phải hiểu này. Phải cẩn thận với từ trường hợp này. Ví dụ lúc đấy là tôi không thể đo trong D2O nữa, mà tôi lại đo trong chloroform chẳng hạn. Thì lúc đấy là ta sẽ nhìn thấy được cái này, đúng không ạ? Depends on solvent. Chemical shift effect, that one is not very important in this case, but you should understand here. Hydrogen on carbon next to nitrogen and observe a lower field. Lower field có nghĩa là gì? Ở trong các bạn trên cái phổ cộng từ hạt nhân như này nhé, các bạn phải nhớ là các em phải nhớ là từ nếu thầy dựa lấy ở giữa đây chẳng hạn, nếu đi sang bên này hoặc là đi từ bên này đó, thì đây ta gọi là độ chuyển dịch hóa học thì bé dần, đúng không ạ? Thế nhưng mà về trường từ thì lại lớn, được nhá. Thế cái bên này sang bên phải thì các bạn sẽ gọi là high field, được chưa? Bên này sẽ gọi là high field, gọi là trường từ thì là trường lớn, trường mạnh. Còn ngược bên này sẽ là low field, thấy chưa? Đấy. Thế thì những cái hero đây, it's hydrogen here, right, or hydrogen here, it stay next to nitrogen. That's why they stay at lower field. Lower field nghĩa là sang cái phần mà có độ chuyển dịch hóa học làm sao lớn hơn, đúng không ạ? Đúng chưa? Vậy thì nhìn thấy đây thì thầy sẽ thấy ngay được cái nhóm CH3, nhóm CH3 chẳng hạn, đây, cái nhóm CH3 đây này, đó, đấy, hoặc là nhóm CH đây, thì rõ ràng là nó ở proton lớn cao hơn, ở đây, xin lỗi H đây, đó. Cái này là lớp phổ sẽ giúp người ta hiểu thêm. Cái này được học phần lý sơ một rồi, bây giờ lại có một phần chuyên đề phổ. Bây giờ chỉ nhắc lại thôi, các bạn phải đọc lại nhé. Đấy. Cái nhóm CH3 này cơ bản thì còn nhìn thấy gần như là singlet, right? Because the NH here is disappeared, so that's why it cannot separate CH3 by N plus 1, right? Nó không đi theo quy tắc N cộng 1, cho nên nó vẫn làm theo singlet. Ok, singlet tức là đơn, đúng không ạ? Đấy, các bạn được hiểu thế giúp thầy. Thế còn cái multiple này các bạn nhìn thấy không ạ? Đây, này, nó chính là cái này, cái H này. Cái H này bị tách bởi 3 anh này, và 2 anh proton này đã tách làm đôi rồi. Xong lại 2 kia lại tách làm đôi tiếp. 2 này tách làm đôi. Xong lại tách 2 này lại tách làm đôi nữa, vì ít nhất là nhìn thấy 4 thôi. Này không kể là các bạn cho học phổ, còn này hơi khó thì nói tiếng Việt một chút. Rồi không kể phần phổ là các bạn còn nhìn thấy cái proton ở các vị trí khác nhé. Ở trong vòng nó cũng tương tác, bởi vì trong vòng các bạn thấy có tương tác, trong vòng nó hơi đặc biệt hơn còn bình thường. Đấy, thì các bạn phải tương tự thì các bạn sẽ có phổ carbon 13, then carbon NMR spectrum. Can see, so here it's a 33.3 and here 58.7. Bởi vì nó đứng cạnh nitơ, nó đứng cạnh cao này, đây đứng cạnh hơn cũng là 33.4, right? Đấy, rất khác biệt và rất lớn. Mass spectroscopy có nghĩa là phổ khối lượng. Thì nếu có amin đó là thì ta thấy là cái liên kết, cái liên kết here là dễ gãy nhất. Tại vì khi nó gãy xong
when it cleavages, they say alpha. You see alpha here? See? Alpha cleavage, and it formed radical, and then it formed a imine. Okay? Form imine. Đấy. Thế nên là rất dễ dàng để biết được vị trí đó. Tuy nhiên đối với các em bây giờ đa số MS là chỉ cho biết khối lượng phân tử thôi, phải không? Chưa bắt phân tích cái vỡ mạch carbon như thế nào. Here's an example of this compound, and we have a huge like this, and it cleaves alpha and alpha brand, right? That's why you can get the pitch. The first piece is 72, and the second piece is 58. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là nó vỡ ra làm hai mảnh chính, một mảnh khối lượng phân tử là 87, đúng không ạ? Đây, các bạn nhìn phân tử là 87 đây. Đây, M cộng là 87. Cái một mảnh mà gãy ở bên này, đúng không ạ? Gãy bên này thì được mảnh to là mảnh còn lại này, đúng không ạ? Cái mảnh này là mảnh to. Thế còn gãy bên này thì các bạn từ cái mảnh nhỏ hơn, đúng không ạ? Cái mảnh thấy vuông. Đấy. Đến khi đó thì các bạn sẽ thu được 58 and 72. Thế còn M trên Z, M là khối lượng, Z là diện tích. Okay, that's your charge. M is mass. Normally charge equal 1. Thường thì người ta sẽ lấy cái loại máy mà nó chỉ lấy được cái Z bằng 1 thôi. Và vì Z bằng 1 cho nên M trên Z thì là bằng 72, đây bằng 58 chẳng hạn, thì chứng tỏ cái mảnh này bằng 58 luôn, bởi vì chia cho 1 mà. Được chưa? 87 chia 1 là 87, thì cả phân tử này 87. Đấy, thì các bạn thử hiểu như thế. Chia các cái mảnh và máy nó ghi là M cộng 1. Thế còn tại sao nó có các cái chân nhỏ xung quanh này nữa này? Sau mỗi một cái vạch lớn này có cái nhỏ nữa, bởi vì đến hiện tượng đồng vị, được chưa? Hiện tượng đồng vị. It's cái isotope effect. Rồi, hết chương này, vậy toàn bộ chương này. Như vậy, thầy tóm tắt lại một chút xíu toàn bộ về chương amin thì các bạn nhớ phải phân tích được cái thứ nhất là cũng chú ý cái tên gọi. Cái tên gọi nó rất là khác biệt so với khác, mặc dù tên gọi là gốc chức là amin nhưng mà nó cũng viết liền so với cả phần nhóm thế. Cái thứ nhất. Cái thứ hai các bạn phải giúp thầy đó là tính chất vật lý. Cái cơ bản là có liên kết hydro hay không, nhiệt độ sôi, nhiệt độ nóng chảy hay ở thế nào. Cái thứ ba là gì? Là về điều chế. Điều chế các bạn thấy khi nào điều chế amin bậc 1, phương pháp nào điều chế amin bậc 1, phương pháp nào điều chế amin bậc 2. Khi điều chế thì lại tăng giảm carbon như thế nào, các bạn phải nhớ. Phần đó kiểu gì cũng hỏi, không thể không đâu, phải có bài tổng hợp. Đấy là điều chắc chắn. Phải có bài tổng hợp. Thế rồi về tính chất của nó thì các bạn thấy là tính chất phổ biến nhất đó là tính amin. Đó là gì? Đó là tính bazơ. Đúng không ạ? Và tính thứ hai đó là tính nucleophile. Được chưa? Trong đó tính axit vẫn có mà nhỉ, nhưng mà ta không nói đến, nhưng các bạn phải hiểu mà, thầy giảng bây giờ cũng phải hiểu nó vẫn có nhé, không phải không? Thế nhưng mà nó không phải là cái quá quan trọng và không mang tính phổ biến như lẽ chất này, cho nên người ta chỉ nói phần nhỏ thôi. Cái tính bazơ này, cái tính bazơ nó thể hiện cái gì? Đó là các bạn biết. Tính bazơ phụ thuộc hai yếu tố, một là nhóm thế, hai là tức là kích cỡ nhóm thế, tức là nó hữu không gian, hai là yếu tố điện tích. Cứ thế mà xem rồi đó. Để phân tích buổi trước rất kỹ rồi. Thế sau rồi đến arinamin thì có gì khác biệt? Các phản ứng đặc thù của arinamin thì khác gì? Đúng không? Như cả amin thường hoặc amin béo. Và cuối cùng thì ta sẽ phải điểm qua tính chất phổ của nó. Đấy. Thế còn cái muối diosoli các bạn thấy là gì? Nó có mỗi một phản ứng quan trọng nhất, đó chính là phản ứng tách Hoffman. Và thứ hai là cái ứng dụng của nó trong cái phần transfer phase. Đấy, về amin hoàn toàn không kiến thức nó nằm trong cái vùng như vậy. Được chưa? Có ai thắc mắc gì phần về amin này không ạ? Chúng ta chuẩn bị sang chương mới còn có nữa.
càng khó và bắt đầu sẽ đến. Thưa thầy có thể cho em xem lại cái phản ứng đầu tiên mà thầy viết về tetrahydrocannabinol đó. Tức về cái gì nhỉ? Chỗ tetrahydroammonium Hoffman. Hoffman như nào? Không ạ. Đây. Đúng không? Đúng rồi, thầy đợi em chị ạ. Trong sách cũng có, em đọc thêm trong giáo trình. Vâng, em cảm ơn thầy ạ. Nhưng mà phản ứng về phần này là tương đối khó đấy. Người ta cho phản ứng mấy cái bài cho vòng lằng nhằng xong rồi vỡ hỏi sản phẩm nào là phức tạp phết đấy. Nhiều bạn làm sai lắm. Năm trước nữa thì cho một bài, đa số bạn làm sai, không có bạn làm chuẩn được. Cũng khó đó. Như vậy kết thúc chương này nhé, các bạn phải làm bài tập. Chương sau, tuần sau chúng ta sẽ chữa một số, được chưa? Vậy ta review toàn bộ lại thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái này sau đây thầy sẽ chuyển thành chuyển thành cái SCOM mà thầy sẽ post lên trên mạng nhé, các bạn xem thêm, đúng không? Thì sẽ post lên trên mạng. Các bạn nhớ là khi xem trên mạng thì là dưới SCOM thì các bạn phải bấm vào cái màn hình chạy nhé, thì nó mới chạy. Cứ bấm next là nó next theo kiểu mỗi slide next một lần đấy, thì không có cái chuyện đấy đâu. Còn các bạn là đi theo từng hiệu ứng đâu. Đấy, các bạn xem lại tất cả cái mà vừa mới giải quyết xong. Rất nhiều đúng không ạ? Kiến thức rất khó, nhiều thứ. Phần bài tập thì buổi sau ta sẽ giải quyết phần bài tập. Rồi, tuần này chúng ta làm bài tập đi nhé. Chúng ta sẽ sang một chương mới. Thưa thầy là hình như em có làm bài tập trong chương 20 rồi, hình như hiện tại em mới làm đến câu 27 nhưng mà vẫn chưa có câu nào đề cập đến tetrahin. Có vẽ phản ứng là có đấy. Cái phần phải rồi thì bây giờ cái phần này thì nó lại đưa sang một cái giáo trình khác nhé. Các bạn thầy đã gửi cả giáo trình và gửi cả solution rồi đúng không? Có cả solution rất là tiện đúng không? Các bạn có thể check đáp án và tự học. Thầy nói thật là như thế, các bạn mà không có thì nhiều lúc mà học nó khó. Thầy gửi tất luôn đấy để các bạn tự xem. Và cái nào không hiểu các bạn hỏi thôi. Còn bây giờ bảo đi chữa hết bây giờ không chữa. Bây giờ lại bảo là tên chất này gọi là gì, mà sau này thầy ra mà vào đề mà có mà các bạn lại bảo là em chưa bao giờ được chữa bài tập này thì thế là không được. Sinh viên trả lời thế là không được. Sinh viên thì khác, sinh viên không bao giờ người ta chỉ cần nêu là máu đơn tự học thôi là các bạn đã có thể thi vào đấy rồi. Đấy là nói rõ như thế nhé. Rồi ta sang một cái dãy hợp chất nữa, very important, we call heterocycles. I'm using Bruce textbook, okay? We only focus on two or some of heterocyclic. We will not go all. And we have a very important class of heterocyclic as a fine member, aromatic fine member ring, heterocycles. And the first one with pyrrole, and second one is furan, and the third one is pyrrophene. And these compounds have a very important thing.
thầy có đang nói không ạ? Chắc đang bị lỗi mà. Ok, bạn nào rồi bấm tinh như vào đấy. Làm sao thầy lại phải ra khỏi màn hình à? Vâng ạ, vừa nãy bọn em không nghe thấy gì cả. Bây giờ nghe thấy chưa? Bây giờ nghe thấy chưa? Giờ nghe rồi ạ. Okay. Now the question is why they say this ring has 6 pi electron. Tại sao người ta gọi những cái vòng này là vòng 6 electron pi? Yeah. How to count electron? Bạn Quỳnh Anh thì không thể đâu. Bạn Phương thế nào? Xin mời lớp trưởng thế nào? Dạ em đây ạ. Trả lời thế nào? So how to count the number of electron? Number of pi electron. Mà chúng ta đếm được số electron mà. Ý là hiểu thế nào về số electron mà. Trả lời được không? Không phải gọi bạn khác hỗ trợ. Dạ vâng ạ, thầy gọi bạn khác hỗ trợ đi. Bạn ngoan thế nào? Thầy cứ đúng danh sách thầy gọi trong danh sách của thầy. Thầy cứ nhìn lung tung mỗi người gọi để đánh dấu những cái bạn ngoan đâu. Không thấy tín hiệu đầu đây bên kia rồi. Ngoan là đi đâu mà sai vào trong lớp xong thế là đi chơi. Bây giờ thầy buổi sau đi nhá, thầy gọi danh sách một bạn nào mà không có trong lớp tức là vắng nha. Mặc dù vẫn login. Không có để như này không được. Sau này thi điểm thì trượt, xong rồi là trượt nhiều, học cứ đột thi học đi được lại. Tốt nghiệp mãi là tốt nghiệp được. Bây giờ xin cái ca số 9 các bạn này có cái nguy hiểm là các thầy cô sẽ làm chặt hơn, thầy đoán như thế. Bởi vì sao? Bởi vì các bạn có nhiều cơ hội học lại. Ở các ca trước, cái ca 68 ấy, là ca cuối cùng chương trình cũ, nên là không có những môn tư ứng để học, nên là tôi cảm giác có thầy cô có thể châm trước hơn chẳng hạn, ví dụ thế. Thế nhưng ca số 9 nó khác biệt nhé, là đầu tiên của chương trình mới, và như thế thì các khóa sau rất nhiều lớp và các lớp tổ chức liên tục, vì thế mà các bạn liệu chừng. Đấy, gọi một không tính trong mặt trong lớp như này thì là gọi liệu chừng đấy. Nào Nguyễn Nam nào. Dạ em chưa chắc ạ. Không chắc thì bây giờ là thế nào? Nói đi, tính lên làm sao? Không tính được. Nào, lục cái chấm đi nào. Lục chấm đi nào. Đấy, rất nhiều bạn coi là cứ login vào xong rồi đi ra. Thấy không? Ý thức học có sợ. Rất nguy hiểm. Học online để đã bảo mà bao nhiêu người cứ tấn bốc học online là của kỷ nguyên mới, đột phá nọ kia mọi thứ. Nếu mà học online mà được quả thì Mỹ, Anh, Úc người ta xóa sổ hết các trường học cho học online hết, vẫn thu tiền để sướng. Nào Đoàn Quỳnh Anh nào. Dạ. Nhưng thưa thầy là How to count the number of pi electrons on each ring and why? Em có đọc trong giáo trình thì trong giáo trình ghi là thỏa mãn quy tắc 4n+2, nhưng mà em đang không hiểu n ở đây là gì. Đấy. Đó là
đâu phải là quy tắc, nó chẳng liên quan đến quy tắc. Nói tóm lại là các bạn quy tắc hút ken này ạ. Chưa có cái gì ở đây cả. Ok. Nào chúng ta sẽ hiểu là em đếm thử đó mà thấy. So first you have to understand about the orbital structure, and then you can have an answer for this question. Okay. Now take a look here. First you can think about the orbital structure of zero. And so now each carbon here is sp2, right? Carbon is sp2. Hybridization. And nitrogen is sp2 hybridization too. But you can see each carbon have only one electron. But nitrogen now we have a pair electron on the p orbital, and these one we can conjugate or overlap together and they make the conjugated system. Okay? So now when you count the non-pi electron, you count each carbon contribute one. So 4 carbon, that means you have a 4 carbon, you have a 4 electron, pi electron. Sorry. Giờ tuổi già đến đầu nghĩ này nhưng mà lại nghĩ cái khác. Okay, and nitrogen now contribute 2 electron pi, right? And totally, đầu thấy good quá. Okay, so totally you have a 6 pi electron. Okay, and 6 pi electron. And who can say that if you have a 4n+2 is compatible with this common rule, it rule with the n always is equal to 0, 1, 2, whatever. Okay, so that means this compound can be classified as aromatic. Nếu số ion phi mà tuân thủ quy tắc 4n-2 và n bằng 0, 1, 2, 3, n là số tự nhiên bình thường. Okay, that's the number. So that means these structures are aromatic. Và những hợp chất như vậy được gọi là thơm. Các bạn hiểu chưa? Mấy bạn này có hiểu không? Dạ rồi ạ. Em có thế là em tưởng đấy, em hiểu 4n+2 rồi ạ. Chính của chất thơm là có vòng liên hợp ạ. Thì liên hợp thì thầy đã nói cái này rồi. Planner thì đương nhiên nó liên hợp rồi nhé. Planner chính là cái yếu tố để cho nó liên hợp, đúng không ạ? Có phải vòng này, không phải planner này, được chưa? Planner thì chính là tạo điều kiện cho liên hợp. Okay. Now, so now you should see the furan. So back over there, you can see 2 pair electrons. If you do not understand well about orbital, you can count 1, 2, 3, 4, and 4 more. So that means you have 8, right? Pi electrons. All right? At the same thing, you have 8 pi electrons. And that's not very good, right? That's wrong. I can say that's wrong. So why wrong? You can see here. Now, oxygen here, sp2 hybridization. It's the same with over there, right? And 4 carbon is the same. You have 4 pi electron. And oxygen, even it have 4 electrons, but it only contribute for the conjugated system here, only 2 pi electron. Mặc dù nó có tận 4 electron pi, đó nào. Thế nhưng mà nó chỉ đóng góp vào có 2 electron thôi. Còn lại 2 electron khác là nó không cùng phương cùng hướng cùng chiều.
it's not the same direction, so that is why, or they cannot, it's not parallel structure, so it cannot overlap and to make a conjugated system. Another word, it's not linear if you count its pair electron. Okay? Nó không có phẳng, không thể nào đưa nó vào và nó vuông góc với nhau, không thể nào làm được. Vậy tổng nó cũng chỉ có 6 electron. So that's why furan is aromatic term. Aromatic term. Alright? That's how it's formed. And the same you can see with the furan, thiophene is the same. On P-wall, furan, and thiophene. Here are the structures. Right? That's structure. Thì những cái mà đôi như này thì viết ở ngoài này chính là orbital liên kết, wow. Nó liên kết nó tạo thành một cặp này, đây một cặp nữa này. Rồi đây mà, đây nó đóng góp vào đúng không? Đấy, đây là một cặp, hai cặp. Đấy, nó cứ đóng góp vào như thế. Tuy nhiên cái đấy không quan trọng, các bạn nhìn cái hình đấy rồi. There were 6 pi electrons system. Now, resonance of p-ball. Thế chính vì thế bây giờ ta phải xem là cái cấu trúc của nó như nào, để ta phải hiểu xem là như vậy. Ở đâu sẽ lên tích âm nhiều, đâu tích dương nhiều ở trong một vòng. Và ta có là và câu trả lời chúng ta xem là nitơ đây còn tính bao giờ không? Đúng không ạ? Nên các bạn xem cái này rồi. The first one here, right? So the basicity of nitrogen depends on the density of electron on nitrogen. Okay? Tính chất bazơ của nitơ phụ thuộc vào mật độ electron trên nguyên tử nitơ. But you see over there, the pair electron now in the conjugated system already. So the nitrogen no longer can use its pair electron freely anymore. Và nó không còn sử dụng nó một cách tự nhiên nữa. Phải không ạ? Nó phụ thuộc vào đấy mất rồi. Đây, nếu xét về trên nguyên tử nitơ thì nó không còn là tính chất bazơ nữa trong pure. The long pair electron is not located on nitrogen, right? And no longer it is a base on the nitrogen anymore. And here's, and I'll take a look. And electron here move here, right? And so it moved here, that means this one is it's broken, and then moved to here. So now this one is make it negative charge, and this one that moved here, and now they go here, okay? Right? They go here, right? Now, and this one now move to here, and now these just move to here. Okay? All right? And this one moved here, so next sharp on here. And so totally now we can see, normally on nitrogen you see a little bit positive charge, and for the other carbon, all are negative charge. Như vậy các bạn sẽ nhìn thấy là 4 từ carbon thì có vẻ đều mang lại tích âm, riêng nitơ thì đã cho cặp E vào trong nó rồi và nó gần như nó mang một phần điện tích dương. Đấy mới là câu chuyện của dị vòng, gọi dị vòng là phức tạp lắm. Thế còn hợp chất dị vòng là gì thì các bạn phải tự tìm định nghĩa giúp thầy nhé. Đơn giản lắm. Nó là một vòng nhưng mà nó không còn lại là tất cả carbon nữa, mà một và ngoài nhiều nguyên tử carbon đã được thay thế bằng nguyên tử yếu tố khác, thì tôi gọi là dị vòng. Và chữ dị này thì dẫn đến nó có nhiều thứ để hiểu. Ngoài là dị vòng là dị tố thì cái nguyên tử nitơ oxy trong này gọi là dị tử, nhưng mà ngoài ra nó còn gây ra rất nhiều các phản ứng và đúng là dị thường, đúng không ạ? Đấy, chữ dị đấy rất hợp lý trong tiếng Hán Việt. Okay, we have one more with resonance of furan and thiophene is the same. But now
You can pay attention here. They only use one pair electron to, right, in the conjugated system. Only one pair electron. But oxygen and sulfur, right, still have one more or still have another pair of electron. So that's why thiophene and furan still based, okay, on oxygen or sulfur. With over there, it's no base on nitrogen. Right? Đấy là cái sự khác biệt nhau. Như vậy là do nó có hai cặp E, một cặp E và hệ liên hợp thôi, và còn một cặp còn lại vẫn là hiện tính bazơ đó. Nhưng mà nitơ bên kia thì không còn tính bazơ nào cả. Ok chưa? Đấy, thì gọi để ý, nhưng mà thầy chỉ xét trên nguyên tử dị tử thôi nhé. Chứ mà nếu mà xét về cả vòng này câu chuyện lại khác nhé. Không, bọn ta lại xem câu chuyện khác. Phần này thì sẽ đặt ở trên slide thì các bạn cần có thể viết thêm. Nhưng mà cách viết cái version thì các bạn cứ viết một cách gọi là rất là bình thường, gọi viết giúp cho thầy và để chúng ta học cách viết nhé. Chứ không lúc là viết là nguy hiểm là không biết viết là không giải thích được phương trình đâu. Đây nhé, cặp ấy thông tin vào này thì rõ ràng đây phải trở thành nối đôi, đúng không ạ? Được chưa? Thì rõ ràng đây phải là điện tích dương, bởi vì nó có cái thành nối những cái ba oxy mà, và đây sẽ là điện tích âm, đúng không? Phân tử lúc đầu trung hòa điện thì rõ ràng ông di chuyển E thì chỗ nào điện tích dương thì chỗ còn có một chỗ khác nào trong phân tử là điện tích âm. Đấy là nguyên tắc. Được chưa? Bây giờ điện tích âm ở đây lại di chuyển sang đây, mà di chuyển sang đây được thì phải liên kết này phải đứt ra, đúng không? Liên kết này là phải di chuyển sang đây, vì thế ở đây thì mang điện tích âm. Đấy. Xong điện tích âm lại tiếp tục di chuyển phía oxy thì liên kết bên này lại phải đứt ra. Đấy, thì đứt ra thì nó lại phải chuyển lên chỗ này, ở đây lại mang điện tích âm, đúng không ạ? Và tiếp tục như thế mà di chuyển anh lại đứt ra thì đây lại mang điện tích âm. Vậy tóm lại nó cũng giống như hợp chất trước, đúng không? Điện tích âm có thể ở cái đây nhé, thành số đây 1, 2, 3, 4, 5, right? And here you have 1, 2, 3. So now 3 is minus, right? 4, 5. And here is 1, 2, 3, 4, 5. So now 5 is negative charge. 3, 5. And so here you have 1, 2. So now 2, 4, 5. So now 2 negative charge. And one more here you have a 3 negative charge, right? 1, 2, 3, 4. Sorry, here 4. So 4 has negative charge. So if now from over there up here, you have 1 is positive charge, all 1 of positive charge, right? And 2, 3 here, right? And 2 here, 2, 3, 4, and 5 here. So all they have negative charge. So very close to this one, right? Nó cũng giống như trường này thôi, mà dị tử điện tích dương, các còn lại điện tích âm một phần. Đấy. Tương tự như thế đây các bạn cũng làm như vậy cho thầy đó, đối với cả ion. Thầy em hỏi một chút ạ. Ok. Vì đây là vòng liên hợp thì em có được quyền vẽ thay thế hai liên kết đôi và cặp electron pi của dị tử thành một vòng tròn được không ạ? Được chứ? Để biết được chứ? Vâng, em cảm ơn. Nào, thì bây giờ dẫn đến là ta phải so sánh với nhau về cái khả năng gọi là delocalization energies of some aromatic compound. Cũng bởi vì cái lý do là cái độ âm điện, right? The electronegativity in the order sulfur smaller than nitrogen and smaller than oxygen. That's why I can separate here, okay? You can see that one. So delocalize on the sulfur, so thiophene better than phenol and much better than oxygen, right?
tức là dinucleotide nghĩa là cái cặp atom của các dị tử ấy, nó cho vào nhân thơm như thế nào. Thì rõ ràng ông này có diện tích yếu nhất, đúng không ạ, có độ diện yếu nhất, thì là ông phải cho mạnh nhất, đúng không, lưu huỳnh nhiệt độ diện yếu nhất thì cho vào nhiều nhất. Right? And the next one should be the nitrogen, and the last one should be oxygen. Okay? So now we compare with this one. It's no halo atom, không có dị tử mà là có carbon, một carbon là tích âm. Thì các bạn thấy là nó hay, và như vậy thì cho vào rất mạnh, đúng không ạ? Rất là mạnh, cái khả năng dinucleotide của nó mạnh hơn rất nhiều ở bên này. Và nhân thơm còn đương nhiên rồi, nhân thơm thì dinucleotide tuyệt vời, đúng không ạ? Đấy, nếu mà thầy so sánh qua thì là như thế. Như vậy còn ta quan tâm đến anh này, đúng không? Quan tâm đến bài. Đấy. So that is why we have to pay attention to the chemical qualities of this one. Because phenol, furan, and thiophene are aromatic, so they don't undergo the electrophilic aromatic substitution reaction. Đó. Cho nên chắc chắn nó phải có tính chất, đó là chất thơm, tính thơm nữa, thì phải có thế electrophile, đấy là tính chất nổi bật của nó. And the second one is acidity, acidity and basicity. That's we cannot ignore. Okay? Cannot ignore. Đấy là cái điều mà nhìn thấy nổi bật phải không ạ? Ngoài ra nó còn rất nhiều nhé, không chỉ đơn giản như thế, dị vòng mà. Rồi, and here's one aromatic substitution of furan. If the furan and we get with this guy, and then we form this. That one very simple. Actually, this thing should give you is NO2, this reagent, NO2 plus. Thực tế ta thì nó tạo ra cái tác nhân electrophile là plus thôi. Electrophile là nitrogen and sulfur. Right? So this one that make SO3H. Cái này thì là điện tích của nó lại nằm ở dạng cộng chấm. And the next one you can form, đây chính là phản ứng diazo hóa vừa nãy ta học ở hợp chất chữa amine, right? And make the azo compound. Okay? Yeah. And next one is make here is positive, here chính là electrophile, right? Còn cái này thì chính là cái này là electrophile. Yeah, cái tổ hợp này để tạo ra cho thầy cái này electrophile này. And next one it form, cái này chẳng qua để tạo ra đó, để tấn công nó. Anh này thì chính là HG 2 cộng, đúng không? HG 2 cộng là một electrophile. Và sau đó thực hiện hướng thay thế đây, phải không? Ta thu được cái sản phẩm bên cạnh. Đó. Now, question. Bạn nào không hiểu chỗ nào có hỏi ngay nhé. Nó khó đấy, phải nói trước. Không phải dễ đâu, càng có càng khó. Nhưng cơ ba nó rất là khó chịu khi học. Dạy cũng khó luôn. Các bạn đưa ra vô lớp mà mới là thầy ngắt cái mạch đó, cái nó rất khó dạy. Bởi vì nó nhiều thứ lắm. Nhưng các bạn sau này mà chỉ đi dạy học sinh phổ thông là rất sướng. Ngày xưa thầy đi dạy của học sinh phổ thông rồi có tốt nghiệp xong. Nhất là đi tập sư phạm như thế. Đi tập sư phạm sướng lắm. Bởi vì sao? Bởi vì không như thầy đi thực tập ở mấy trường ở vùng quê. Thì các bạn trai trong lớp phải xung phong đi xa. Các bạn gái, nhiều các bạn gái ở các trường gần xung quanh Hà Nội. Thì đi toàn đi trường xa. Đi trường xa thì bên hóa mình có lợi là một đêm có thể soạn được khoảng 2-3 giáo án. Xong rồi là tối đến thì là toàn
tầm tối là toàn học sinh ngồi gạ ra đá bóng cùng với thầy cô học sinh ăn không với đá bóng. Đấy. Đến bên ngoài mình có lợi như thế, bởi vì mình dễ dạy dễ soạn, các bạn chỉ cần khi quá trình dạy thì các bạn chỉ cần ngó vào sách giáo khoa của học sinh cái thì mình biết là mình tiếp tục phải dạy cái gì. Tôi dạy đại học là không thế rồi, ngó cái là không phải biết ngay được. Nên một phải tập trung làm việc, phải tập trung. Now question: if I do automatic substitution of furan, what precision can be happen for the deviation? Or in other words, where it happened on the furan ring. Các phản ứng này thì nó sẽ xảy ra ở đâu trong nhân thơm furan? Đâu nào? Đâu đâu? Người ta có hai cách nói. Một, đây ta luôn luôn oxy coi vị trí 1, right? Number 2, number 3, number 4, and number 5. Okay? All they will talk here is number 2 is alpha, and number 3 is beta. Okay? So where can be happen of deviation? Joe? Đấy, các bạn vào lớp học nhưng các bạn toàn đi làm việc khác không thế. Còn buổi sau là thầy sẽ điểm danh. Luôn online thì sẽ mở thêm một máy tính thì điểm danh bên cạnh. Online luôn. Bọn em vẫn ở đây thầy. Nào, thầy gọi bạn Châu được không? Hải Anh nào? Hải Anh đâu? Em tìm đây ạ. Where it happened? When did you aromatic substitution of furan? Where did it happen? I think it's in the position 2. Okay, 2, right? So now, yeah, you're right. So now they happen a 2, or you can say it's alpha position. Okay? And we have the same thing with the furan, and the p-ball, and the same state of reaction. Các bạn nên lấy cái điện thoại chụp ảnh lại ấn vào chụp lại rồi các slide thì lướt nhanh và về các bạn tự làm. Tất cả những cái này đều có trong giáo trình đúng không thầy? Không, giáo trình không có đâu, cái phần này thì đưa thêm đấy. Nhưng giáo trình tiếng Anh không có đâu. Vâng ạ. Thực ra thì giáo trình tiếng Việt nó cũng có nói về loại phản ứng này rồi. Thế đúng rồi. Các bạn được xem giáo trình tiếng Việt ấy là thuận lợi. Còn the people have here, okay? That's the same, almost the same. It's no problem. It's quite easy. And các bạn có thể dùng chụp màn hình ấy, nhanh. Đấy, máy tính bấm chụp màn hình không cần điện thoại lâu lắm. And you have more with the theme. Okay. And now you have to explain it. Nào bây giờ chúng ta buộc phải giải thích nó, vậy ta vừa nói thấy nó đều xảy ra ở vị trí alpha, vậy ta phải giải thích alpha. Đó là được chưa? Rồi giải thích alpha. Chúng ta mới đang kết thúc hôm nay, kết thúc ở đây là slide bao nhiêu đây? Để ghi chú đây. Slide 11,
and thì and cái này thì nhớ, vì là năm nay các bạn biết không? Các bạn biết không? Lịch dạy của các thầy các bạn biết nhé. Các bạn mà giờ mình nhìn cái thời khóa biểu dạy của thầy cô về hữu cơ là có khi học sinh cũng rất theo. Sáng nay thì dạy các em này, chiều thì dạy thực hành luôn này. Đó. Mà các bạn biết là lịch gần như không có ngày để thở. Thế vừa rồi là thầy bị bảo thầy Trung là với cả thầy Linh là thầy với cả thầy Linh thì đổi với nhau để thầy thì làm việc ngày thứ 3, cái ngày thứ 5 thầy còn chống ra được một ngày. Đấy. Ngày thứ 2 thì hay họp hành rồi, ngày thứ 3 dạy cả ngày, thứ 4 thì chiều dạy một lớp, thứ 5 thì dạy, đáng nhẽ là phải dạy lớp buổi chiều nữa, buổi sáng nữa, nhưng thầy phải đổi sang chiều thứ 3. Hoặc thứ 6 là dạy cả ngày. Đấy, thấy không? Không có một thời gian trống nào. Nghiên cứu sinh của thầy bảo vệ đợt này còn bảo vệ chủ nhật, không có ngày nào trống để mà bảo vệ. Thầy cô khác cũng bận. Đấy. Nên các thầy cô phải làm việc cũng cật lực lắm, nên các em cũng phải cật lực theo như nhỉ, chính học lực đó. And today is September 15, right? Nay là 14 to 15 nhỉ? 14, ok, 14. Alright, chúng ta sẽ tạm dừng ở đây nhé. Để các bạn về này, làm bài tập giúp cho thầy. Dạ vâng ạ. Và làm bài tập ở chương 1 ấy, từ sau ta sẽ chữa một phần bài tập ở chương 1. Thầy cũng quan tâm những bài nào các bạn không hiểu hỏi thôi nhé. Thầy không chữa hết đâu đấy. Chắc chắn một điều là chữa hết. Vì nếu khó khăn đáp án đã có đáp án, nếu bạn nào xem đáp án không hiểu được thì bạn hỏi. Thế. Thầy sẽ chọn một vài bài để dịch chữa. Ok, rồi, tạm biệt em nhé. Hôm nay thì thầy ạ.